Phần số gì đâu sao cứ đặt để đời tôi những mất mát đau thương nghẹn ngào cay đắng. Tôi đã cúi xuống đường quê nâng niu cành quá dài. Ước mộng quá đơn sơ mà sao mộng ước dần không thành. Thật sự giờ đây trái tim tôi đã dùng giờ tan tành. Vì trong kiếp đớn đau tôi cứ nghĩ là em đã chết. Tôi vẫn hy vọng sẽ bao phục nơi cõi thiên thôi. Nhưng em vẫn còn sống đây và đã là vợ của người ta. Thì đâu có ai còn chờ đợi ở nơi miền vĩnh biệt. Thật sự bây giờ tôi sống kiếp cô đơn như cánh chim kêu rã rời trong gió chướng. Cậu ba ơi, trong hoàn cảnh của chúng ta không ai là người có lỗi. Cậu bỏ đi xa vì nghĩ là tôi đã chết. Tôi lấy chồng là theo lệnh của ông bà, nhưng nghĩ cho cùng mạng sống của tôi có được là nhờ ơn cứu mạng của chồng tôi. Thôi thì cậu hãy cố mà quên và tìm lấy cho mình hạnh phúc. Tôi còn biết tìm đâu ra hạnh phúc nữa. Khi mà trái tim tôi thật sự chỉ dành riêng tặng cho một người, để rồi người mang nó theo về tận cuối chân trời. Có nhiều đêm mưa buồn vắng tình nhỏ, tôi thức trọn đêm tàn ngồi đêm giọt sương khuya. Gió bất sang mùa trăng lòng hoài nhớ ai không, nhưng riêng giữa hồn tôi luôn có bóng hình em trong. Khi gió đông sang tôi ngã mình đến niệm con, để nghe âm nằm qua dài nhát đi hồn tôi. Xin giữ cho riêng mình bao ước mơ trong lòng. Chôn kín bao thương sầu, niềm yêu đương mỗi duyên vẫn mà đau mơ. Nhìn em sống vui bên nhau, lòng anh thấy đã nghe bình an. Nào ai biết đâu sau này đời anh sẽ trôi về đâu. Cũng như cậu ba sẽ thật sự bình yên khi tiếp được cậu yên vui mà đắm say bên một tình yêu mới. Trong cuộc đời có những điều mà ta cần phải cố quên đi, phải chấp nhận đắng cay trong cảm tình nghiệt ngã, rồi tất cả sẽ qua đi như tuần hoàn của trời đất. Hết đi trời lại sáng, tàn đông sẽ sang. Vì vậy cho nên tôi không còn đau khổ nữa.